đã bao giờ bạn cảm thấy càng ở gần nhau lâu năm thì câu chuyện gần gũi bao nhiêu lần một tuần lại càng trở thành nỗi băn khoăn khó nói? Có khi nào bạn tự hỏi, liệu 2 hay 3 lần mỗi tuần mới là đủ? Hay chỉ một lần thôi nhưng trọn vẹn cũng đã đủ để giữ lửa hôn nhân? Quá khứ, những năm tháng đầu hôn nhân, mỗi cái chạm đều nồng nàn và tự nhiên. Hiện tại, sau tuổi 50, bàn tay đôi khi rút về, ánh mắt lỡ nhìn qua nhau, khiến nhiều người ngập ngừng không biết đâu là chuẩn mực cho một đời sống chăn gối viên mãn. Thật ra, hạnh phúc không nằm ở con số. Một tuần một lần, 2 lần hay nhiều hơn, cũng chẳng phải thước đo tuyệt đối. Điều quý giá nhất chính là chất lượng của từng giây phút gần gũi. Có được lắng nghe, có được nâng niu, có được để trái tim và cơ thể trả lời cùng một nhịp. Bởi chỉ khi ấy, oxytocin và dopamine, những hormone của hạnh phúc và gắn kết mới thật sự lan tỏa, giúp vợ chồng thấy nhau vẫn còn nguyên vẹn như ngày đầu. Chào mừng quý vị đã trở lại với bác sĩ Vi Vu. Ngân Hà xin được trò chuyện hôm nay về một câu hỏi rất thực tế nhưng cũng đầy cảm xúc. Ở tuổi 50 cốc, bao nhiêu lần gần gũi mỗi tuần là đủ để giữ lửa hôn nhân? Hãy cùng lắng nghe một câu chuyện rất gần gũi để tìm ra đáp án cho riêng mình. Có một lần, trong buổi trò chuyện sau giờ tập dưỡng sinh, một người phụ nữ ngoài 50 tuổi tâm sự với Ngân Hà rằng: "Chị chẳng biết bao nhiêu lần một tuần mới là đủ nữa em à. Có khi cả tháng vợ chồng chỉ gần gũi một lần mà vẫn thấy trống vắng. Nhưng cũng có lúc chỉ một lần thôi, nhưng trọn vẹn đến mức khiến chị vui suốt cả tuần." Người chồng của chị, một người đàn ông hiền lành, ít nói, vẫn thương vợ, vẫn chăm lo cho gia đình. Thế nhưng, càng nhiều năm chung sống, cả hai lại càng ngại chạm vào nhau. Những tối nằm bên cạnh, anh chỉ kéo tấm chăn lên vai, rồi chìm vào giấc ngủ nhanh chóng. Chị nằm đó, xoay người, nghe tiếng thở đều đều mà trong lòng lạc lõng. Có cảm giác như họ sống cùng nhau như hai người bạn, đầy trách nhiệm nhưng thiếu đi sự nồng ấm. Thế rồi, một ngày, khi đọc báo thấy người ta nói rằng ở tuổi 50 cốc, tần suất quan hệ vợ chồng chỉ cần 1-2 lần mỗi tuần là đủ. Chị buột miệng hỏi anh nghĩ thế nào? Bao nhiêu lần thì hợp lý với mình? Anh ngập ngừng một lúc, rồi khẽ đáp: "Anh nghĩ đâu quan trọng bằng mình thấy thoải mái, em nhỉ?" Câu trả lời ấy tưởng chừng đơn giản, nhưng lại mở ra một cuộc trò chuyện thật sự. Chị nhận ra bấy lâu nay, mình cứ mải đếm số lần, mà quên mất rằng cảm xúc trong mỗi lần mới là thứ nuôi dưỡng hôn nhân. Họ bắt đầu thử lại, không đặt áp lực tuần này phải bao nhiêu lần, chỉ chọn một buổi tối khi cả hai đều nhẹ nhõm, không vội vàng. Chỉ một cái ôm kéo dài, một nụ hôn chậm rãi, rồi những lời thì thầm không còn dè dặt, đã khiến buổi tối ấy trở nên khác biệt. Từ đó, họ học được cách nhìn nhau nhiều hơn, lắng nghe những tín hiệu nhỏ nhất. Có những tuần, chỉ một lần thôi, nhưng cả hai đều thấy đủ đầy. Có khi, hứng khởi quay trở lại, họ tự nhiên gần gũi nhiều hơn. Không có con số nào ràng buộc, chỉ có nhịp điệu riêng mà cả hai cùng đồng thuận. Điều đáng nói, mỗi lần gần gũi không còn là một cuộc chạy nước rút, mà là một hành trình cảm xúc. Chị thấy mình được trân trọng, được ôm trong vòng tay an toàn. Anh cảm nhận được sự dịu dàng, thấu hiểu nơi người bạn đời. Và chính từ sự thay đổi nhỏ ấy, không khí trong gia đình cũng ấm áp hơn. Tiếng cười trong bếp vang trở lại, ánh mắt trao nhau nhiều hơn. Và cả hai nhận ra, tình yêu đâu mất đi, chỉ cần được đánh thức đúng cách. Câu hỏi ở tuổi 50 cốc, một tuần bao nhiêu lần gần gũi là đủ, thực ra không thể có một đáp án tuyệt đối. Bởi tần suất quan hệ phụ thuộc vào thể trạng, sức khỏe, hormone, cũng như sự đồng thuận và nhu cầu cảm xúc của từng cặp đôi. Điều quan trọng không phải là con số, mà là chất lượng kết nối trong mỗi lần ân ái. Về mặt sinh lý, sau tuổi 50, lượng estrogen ở phụ nữ và testosterone ở nam giới đều giảm dần. Điều này khiến độ nhạy cảm mô, khả năng bôi trơn,
và mức độ ham muốn không còn dồi dào như tuổi trẻ. Tuy nhiên, cơ thể lại phát triển sự thích ứng. Thay vì cần nhiều lần, mỗi lần gần gũi có thể trở nên sâu sắc hơn nếu được chuẩn bị bằng khúc dạo đầu dài hơn, những cái chạm an toàn và sự thấu hiểu. Theo các nghiên cứu lâm sàng được đăng tải trên Journal of Sexual Medicine, tần suất trung bình của các cặp đôi ở độ tuổi 50-60 là từ 1 đến 2 lần mỗi tuần. Một số cặp đôi duy trì ít hơn, một số nhiều hơn, và tất cả đều có thể hạnh phúc nếu sự gần gũi đó đem lại cảm giác thỏa mãn, gắn kết. Điều quan trọng là sự hài lòng và niềm vui, chứ không phải chạy theo chuẩn mực bên ngoài. Từ góc độ thần kinh, tâm lý, mỗi lần ân ái chất lượng sẽ kích thích não tiết oxytocin hormone gắn kết, dopamine hormone hạnh phúc và endorphin hormone giảm đau, tạo khoan khoái. Đây là những chất tự nhiên giúp cơ thể thư giãn, giảm căng thẳng, đồng thời làm tăng cảm giác yêu thương, tin tưởng và hài lòng với bạn đời. Nếu quan hệ chỉ theo thói quen, thiếu kết nối, thì dù có nhiều lần, hiệu quả cảm xúc vẫn không cao. Về mặt tâm lý, sau tuổi 50, nhiều người mang trong lòng lo lắng. Mình có còn đủ hấp dẫn không? Lisa Caggiani. Nếu nhu cầu khác nhau thì liệu có bị từ chối? Lisa Caggiani. Những nỗi sợ này vô tình khiến cả hai ai em lặng, tran nề. Bởi vậy, việc trò chuyện cởi mở về nhu cầu và mong đợi là cách gỡ nút thắt quan trọng. Một lần gần gũi được khởi đầu từ sự đồng thuận, được duy trì bằng cảm giác được trân trọng, sẽ bền vững hơn nhiều so với việc cố gắng đạt số lần theo khuôn mẫu. Như vậy, khoa học cho thấy, ở tuổi U50, U60, không có một công thức cố định. 1 đến 2 lần mỗi tuần thường được xem là mức trung bình hợp lý để duy trì hormone gắn kết mà không gây mệt mỏi. Nhưng quan trọng hơn, đó phải là những lần chan chứa tình cảm, để trái tim và cơ thể được nói cùng một ngôn ngữ. Khi bước vào tuổi 50, nhiều cặp đôi bắt đầu băn khoăn về tần suất gần gũi. 1 tuần 1 lần, 2 lần hay nhiều hơn. Liệu đâu là con số lý tưởng để giữ cho hôn nhân vẫn còn nồng ấm? Thực tế, khoa học và trải nghiệm đời thường đều chỉ ra rằng câu trả lời không nằm ở số lần, mà nằm ở chất lượng của từng khoảnh khắc. Một cuộc ái ân có thể trở thành kỷ niệm khó quên nếu cả hai thật sự chú tâm vào cảm xúc thay vì coi đó là một nhiệm vụ phải hoàn thành. Khi người chồng dành cho vợ một ánh nhìn trìu mến và thì thầm rằng "Anh thấy em vẫn đẹp như ngày đầu", cơ thể và tâm trí người phụ nữ lập tức được mở ra. Cảm giác gắn bó trở nên sâu sắc hơn nhiều so với bất kỳ kỹ thuật nào. Ở tuổi này, khúc dạo đầu đóng vai trò như cây cầu dẫn dắt cảm xúc. Chỉ cần thêm 15-20 phút ôm ấp, hôn nhẹ hoặc nắm tay thật lâu, hormone oxytocin đã kịp lan tỏa, giúp cơ thể thư giãn và dễ dàng đón nhận sự thân mật. Không gian cũng có thể là một yếu tố quan trọng. Thay vì chỉ quanh quẩn trong phòng ngủ, đôi khi một buổi chiều bên hiên nhà, một chuyến đi nghỉ ngắn ngày hay đơn giản là một căn phòng được dọn dẹp gọn gàng, thắp một ngọn nến thơm, đều đủ để thổi luồng sinh khí mới. Não bộ con người phản ứng rất mạnh với sự thay đổi bối cảnh, và chính sự đổi khác ấy sẽ khơi gợi dopamine, chất gắn liền với cảm giác hứng thú và khám phá. Điều quan trọng nữa là lắng nghe nhau. Những câu hỏi nhỏ như "Em có thoải mái không?", "Nimakuru lại cùng tài", "Saitienti inturi purienbi", "Anh muốn chậm hơn một chút không?", vừa thể hiện sự quan tâm, vừa khiến người kia cảm thấy an toàn. Khi một người được lắng nghe, họ sẽ mở lòng nhiều hơn, và sự kết nối trở nên tự nhiên. Đôi khi, một sự bất ngờ nhỏ cũng đủ khiến cuộc gặp gỡ trở nên đáng nhớ. Một tờ giấy ghi chú đặt dưới gối, một món quà giản dị hay chỉ một câu thì thầm, dù bao năm trôi qua, em vẫn là duy nhất của anh. Ở tuổi U50, U60, chọn thời điểm phù hợp cũng là một yếu tố không thể bỏ qua. Nếu buổi tối dễ mang lại cảm giác mệt mỏi, tại sao không thử một buổi sáng cuối tuần thong thả, hay một buổi chiều khi cả hai ít áp lực, khi cơ thể khỏe khoắn và tinh thần thoải mái?
sự gần gũi sẽ trở nên nhẹ nhàng, tự nhiên hơn nhiều. Và muốn cơ thể sẵn sàng, chăm sóc nó bằng giấc ngủ đầy đủ, một chế độ ăn giàu rau xanh, omega hà đồng, và những vận động vừa sức như đi bộ hay yoga. Khi sức khỏe tổng thể được đảm bảo, đời sống tình dục cũng theo đó mà phong phú hơn. Ngay cả khi cuộc ái ân khép lại, dư âm của nó vẫn có thể kéo dài. Một cái ôm 3 nhịp thở, một khoảnh khắc nằm cạnh nhau thì thầm vài câu chuyện đời thường, tất cả đều giúp oxytocin tiếp tục tiết ra, khiến tình yêu không chỉ dừng lại trên giường ngủ, mà lan tỏa ra cả bữa cơm, nụ cười và ánh mắt thường ngày. Việc luân phiên vai trò cũng là một bí quyết thú vị. Có lúc người chồng chủ động, có khi người vợ dẫn dắt. Sự đổi vai không chỉ giúp tránh nhàm chán, mà còn khiến cả hai đều thấy mình được trân trọng, được khao khát. Nếu coi mỗi lần gần gũi là một buổi hẹn hò, với âm nhạc dịu nhẹ, một chút tinh dầu hay đơn giản là việc tắt điện thoại, thì đó sẽ không còn là nghĩa vụ vợ chồng, mà trở thành hành trình lãng mạn. Khi ấy, không ai còn phải bận tâm đến câu hỏi một tuần bao nhiêu lần mới đủ, bởi mỗi lần đã đủ để làm đầy trái tim. Và chính sự hài lòng ấy mới là thước đo chân thật nhất của một hôn nhân hạnh phúc sau tuổi 50. Một trong những lý do khiến nhiều cặp đôi tuổi 50 cóp trăn trở không kém việc bao nhiêu lần một tuần là đủ chính là sự lệch nhịp ham muốn. Người này còn nhiều hứng khởi, trong khi người kia đã thấy mệt, mỏi. Một bên khao khát gần gũi thường xuyên, bên còn lại chỉ mong sự bình yên. Thay vì để sự chênh lệch này trở thành khoảng cách, vợ chồng hoàn toàn có thể tìm một nhịp điệu dung hòa, nơi cả hai cùng cảm thấy thoải mái và được thấu hiểu. Trước hết, cần nhớ rằng cơ thể và tâm lý sau tuổi 50 không còn vận hành như tuổi 30. Với phụ nữ, tình trạng khô hạn, giảm estrogen, lo lắng về hình thể khiến ham muốn đến chậm hơn. Với nam giới, lượng testosterone giảm dần, khả năng cương cứng đôi khi không còn như trước, dẫn tới cảm giác tự ti. Nếu chỉ đếm số lần, rất dễ dẫn đến thất vọng, thậm chí trách móc lẫn nhau. Nhưng nếu hiểu được rằng sự thay đổi này là quy luật tự nhiên, cả hai sẽ dễ dàng hơn trong việc điều chỉnh kỳ vọng. Một bí quyết để dung hòa sự khác biệt chính là trò chuyện cởi mở. Thay vì ai am lặng chịu đựng, hãy thử nói với nhau: anh muốn nhiều hơn, nhưng điều anh mong thật ra là được ở gần em. Hoặc em cần ít hơn, nhưng nếu mình có thêm những cái ôm và lời thì thầm, em vẫn thấy mình được yêu thương. Khi biến nhu cầu thành lời nói chân thành, cả hai có thể cùng nhau tìm ra cách lấp đầy mong muốn của mình mà không đặt áp lực lên con số. Trong nhiều trường hợp, việc mở rộng khái niệm gần gũi giúp giải quyết khéo léo sự chênh lệch. Không phải lúc nào sự thân mật cũng cần đi đến giao hợp. Một buổi tối chỉ nằm cạnh, nào, ôm thật lâu, hôn nhau vài phút, hay massage cho nhau cũng đủ để khơi gợi oxytocin, hormone gắn kết, và làm dịu đi những căng thẳng. Những khoảnh khắc này có thể thay thế cho một lần quan hệ hoàn chỉnh, vừa giảm áp lực thể chất, vừa duy trì sự kết nối cảm xúc. Ngoài ra, hãy thử thay đổi tốc độ và vai trò. Khi người vợ chủ động hơn, người chồng thường thấy được khao khát, từ đó lấy lại tự tin. Ngược lại, khi người chồng chịu khó chậm lại, lắng nghe và dẫn dắt một cách ân cần, người vợ sẽ dễ dàng thả lỏng và hưởng thụ. Xen kẽ những nhịp nhanh, chậm, chủ động, tiếp nhận sẽ khiến mỗi lần gần gũi trở thành một bản nhạc đa sắc, thay vì một công thức lặp lại. Yếu tố bất ngờ cũng giúp cân bằng khác biệt. Một lời mời hẹn hò bất ngờ vào chiều cuối tuần, một tin nhắn ngọt ngào gửi đi trong giờ nghỉ trưa, hay một cử chỉ nhỏ như pha một tách trà nóng trước khi cùng nhau vào giường, tất cả đều khiến người kia cảm thấy mình được trân trọng. Khi đã được chuẩn bị về tâm lý bằng những tín hiệu nhỏ ấy, họ sẽ sẵn sàng hơn khi bước vào khoảnh khắc thân mật. Không thể bỏ qua nguyên tắc đồng thuận. Nếu một bên không sẵn sàng, việc ép buộc chỉ làm tăng sự xa cách. Thay vào đó, hãy hẹn trước với nhau: cuối tuần này mình dành cho nhau một buổi tối nhé. Khi cả hai cùng đồng ý, sự chờ đợi sẽ trở thành niềm háo hức,
và cuộc gặp gỡ sẽ tự nhiên hơn. Nhiều nghiên cứu cũng cho thấy, việc lên lịch tình dục không hề làm mất đi sự lãng mạn, mà trái lại, giúp các cặp đôi duy trì đều đặn và chất lượng hơn. Về sức khỏe tổng thể, những hoạt động nhỏ cũng có thể hỗ trợ sự hòa hợp. Cùng nhau đi bộ, tập yoga đôi, hay đơn giản là nấu ăn chung, không chỉ cải thiện thể chất mà còn tăng cảm giác gắn bó. Những hoạt động này đóng vai trò như khúc dạo đầu giải, giúp cả hai gần gũi hơn ngay cả trước khi lên giường. Cuối cùng, điều đáng nhớ là không ai cần phải giống ai, cũng không có công thức chung. Một tuần một lần, 2 lần, hay chỉ vài lần trong tháng, tất cả đều có thể là đủ nếu sau mỗi lần cả hai cùng thấy hài lòng và hạnh phúc. Bởi trong hôn nhân, giá trị không nằm ở số lần được ghi trong sổ tay, mà ở cảm giác an yên khi ta biết mình vẫn được yêu, vẫn được trân trọng và vẫn còn nguyên vẹn trong trái tim người bạn đời. Khi tìm được nhịp điệu chung, sự khác biệt về nhu cầu sẽ không còn là rào cản, mà trở thành cơ hội để vợ chồng học cách lắng nghe, thích nghi và làm mới mối quan hệ. Và chính điều đó mới giữ cho ngọn lửa hôn nhân bền bỉ, ấm áp sau tuổi 50. Ở tuổi 50 cốc, không ít người bắt đầu lo lắng khi thấy ham muốn giảm đi và tự hỏi liệu đó có phải là dấu hiệu bất thường. Thực tế, khoa học khẳng định sự thay đổi này là hoàn toàn tự nín, bởi estrogen và testosterone đã không còn dồi dào như trước. Điều đó không đồng nghĩa với việc đời sống chăn gối phải chấm dứt, mà chỉ cần có thêm sự kiên nhẫn, những khúc dạo đầu dài hơn, cùng một lối sống lành mạnh để cơ thể và cảm xúc dễ dàng hòa nhịp trở lại. Một nỗi băn khoăn khác mà nhiều cặp đôi thường ngại nói thành lời chính là sự lệch nhịp ham muốn. Người còn nhiều hứng khởi, người lại muốn ít hơn. Và đôi khi sự chênh lệch ấy khiến cả hai ai em lặng, xa cách. Cách tháo gỡ không phải là ép buộc nhau theo một tần suất cố định, mà là trò chuyện thẳng thắn và mở rộng khái niệm gần gũi. Một cái ôm, một nụ hôn, hay vài phút nằm cạnh nhau cũng đủ để duy trì oxytocin, hormone gắn kết và nuôi dưỡng tình cảm, thay cho việc phải chạy theo con số cứng nhắc. Vậy có cần duy trì số lần cố định mỗi tuần hay không? Câu trả lời là không. Các nghiên cứu chỉ gợi ý trung bình 1 đến 2 lần mỗi tuần ở lứa tuổi 50-60. Nhưng điều quan trọng hơn cả là sự hài lòng. 1 tuần 1 lần hay 1 tháng vài lần đều có thể được xem là đủ, miễn sao sau đó cả hai cùng cảm thấy bình yên và gắn bó hơn. Nhiều người còn mang theo nỗi sợ bị chê khi cơ thể không còn như trước. Thực ra, tình yêu và sự trân trọng không chỉ gói gọn trong ngoại hình. Khi ta đủ can đảm chia sẻ những lo lắng ấy, người bạn đời thường sẽ đáp lại bằng sự thấu hiểu, giúp cơ thể thả lỏng và cảm xúc trở nên dịu dàng hơn. Và nếu những vấn đề như khô hạn, đau rát hay mất ham muốn kéo dài khiến cuộc sống hôn nhân bị ảnh hưởng nghiêm trọng, đó là lúc cần tìm đến bác sĩ chuyên khoa hoặc chuyên gia tâm lý hôn nhân. Sự hỗ trợ y tế kết hợp với đối thoại tình cảm luôn mang lại hiệu quả an toàn và bền vững. Như vậy, câu hỏi ở tuổi 50 cốc, bao nhiêu lần gần gũi mỗi tuần là đủ để giữ lửa hôn nhân? Thực ra không có đáp án cố định. 1 đến 2 lần mỗi tuần có thể là gợi ý trung bình, nhưng con số chưa bao giờ là thước đo quan trọng nhất. Điều quan trọng là chất lượng cảm xúc, là mỗi lần vợ chồng tìm thấy ở nhau sự an toàn, yêu thương và đồng điệu. Chỉ cần một cái chạm đủ lâu, một lời thì thầm đúng lúc, cũng có thể thay đổi cả không khí của một đêm dài, để rồi dư âm hạnh phúc ấy còn theo suốt nhiều ngày sau. Ngân Hà muốn mời quý vị, ngay khi kết thúc video này, hãy thử một hành động thật nhỏ nhưng đầy ý nghĩa. Ôm người bạn đời của mình 3 nhịp thở sâu, hay đơn giản là nắm tay 5 phút không nói gì. Những cử chỉ tưởng chừng đơn giản ấy lại chính là cách nhanh nhất để nhắc rằng chúng ta vẫn còn nguyên vẹn trong nhau. Nếu thấy những chia sẻ hôm nay hữu ích, xin mời quý vị chia sẻ cho những người bạn, người thân đang cần lắng nghe. Đừng quên đăng ký kênh Bác sĩ Vi Vu để không bỏ lỡ những chủ đề kế tiếp. Trong tập sau, Ngân Hà sẽ cùng quý vị khám phá một nỗi niềm thầm kín khác. Khi một người còn nhiều ham muốn, còn người kia lại né tránh,
Liệu có cách nào để cả hai vẫn tìm được nhịp chung? Chúc quý vị nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và chúc mỗi gia đình luôn ấm áp, bền lâu.